所以我们这个大乘佛法呢，就是教你如何能够扩展你的心。Any questions? You lost too, huh? Me too. Ai cũng lạc lõng như thầy. You look at it, you can see how vast the universe is. It's inconceivable. Cái vũ trụ nó rộng, quý vị không thể tưởng tượng được, thành không thể nào thấy được, không thể nào hiểu được. Okay, when you cultivate Mahayana and you become a Buddha, then you understand what we're talking about. Thành bởi vì chúng ta phải cần nhờ cái trí huệ Đức Phật, khi mà các ngài thành Phật rồi mới thấy được cái trạng thái này, mô tả lại chúng ta biết. 所以当你修这个大乘佛法之后，扩展你的智慧，你就才可以理解到我们在讲什么。Okay, so each world was created by a Buddha. So mỗi cái thế giới đó nó được thành tạo bởi một cái vị Phật. 那每一个世界呢，都是佛造出来的。Any questions? So as you can see, the infinite number of Buddhas in the universe already. 所以你就可以知道说，有这个无限多的佛在这个世界里面。Thành ra cái vị thấy mỗi cái thế giới này, mỗi cái hành tinh này, mỗi cái dải ngân hà đó thì nó được tạo ra bởi một cái vị Phật. Và nếu mình có vô lượng vô biên dải ngân hà thì có nghĩa mình có vô lượng vô biên Đức Phật rồi. Chúng sanh đã thành Phật rồi. So far so good. Okay. And so when we cultivate, khi quý vị tu và quý vị thành Phật, and you cultivate and you become a Buddha. Okay, you on your path to becoming a Buddha. Khi quý vị đang tu mà bắt đầu trở thành Phật, trên con đường sắp thành Phật rồi. You are in the stage, you ground your Bodhisattva, your high level Bodhisattva. Bắt đầu vào cái gọi là cái thánh địa rồi, làm địa Bồ Tát rồi. Then you have to decide what kind of world system, what kind of world you're going to create when you become a Buddha. 所以在你修行的时候，就是你要成为菩萨的时候，在这个修行的道路上，你就要决定说你是要造出什么样的世界。当你成佛以后。Because all Buddhas, when they become a Buddha, they create a world so that they can draw the people to cross there, to help them become Buddhas, to cross them over, to liberate them. Tại vì mỗi vị Phật lúc mà tu, mỗi vị Bồ Tát khi mà tu đó, thì các ngài đó lúc mà quyết định thành Phật là muốn tạo một cái thế giới để mà kéo những cái người tới đó mà độ họ. Okay? So each world is designed to attract certain types of living beings to go there to be liberated. 所以每一个世界呢，都是造出来是要吸引某一些众生来能够解脱的。Thành ra một cái thế giới đó là được mỗi Đức Phật tạo ra với mục tiêu là để hấp dẫn, thu hút những cái người chúng sanh mà có tới đó để được độ. Okay. Any questions? Yes. So even the hell is created to help the living beings. The hell is created to help living beings. Knowing that I most likely will go to the hells after my job here is over, I doubt it. 所以他说，就算地狱也是造出来要帮助众生的嘛。师父说。Thì con người hỏi với thầy á, là như vậy là cái địa ngục là tạo ra để mình giúp chúng sanh là sao? Thầy nói là thầy biết, thầy tin là sau khi mà thầy làm xong công tác ở đây rồi, thầy sẽ đọa xuống địa ngục. Nên thầy nghĩ là địa ngục chắc chắn không phải để giúp người cứu độ người đâu. Okay, I doubt it. Okay, next question. Yes. Master,
So Shakyamuni Buddha is the teaching host of this world, Yes. and connected with him is Amitabha Buddha, who talks to us about Pure Land. So you're saying that there are other worlds where they have their version of Shakyamuni Buddha, and another Amitabha Buddha, who then directs them to a Pure Land. Yes and no, along that kind of scheme. Yes, yes. It's precisely, yes. Yeah. There's unlike us here in the Sao world, the Buddhas do not compete against each other. Okay, you know, like us and DRBA, just we not, you know, very good terms at all. But the Buddhas, they always have very good terms. They are cooperating. You know? Shakyamuni Buddha doesn't feel threatened by Amitabha Buddha or by Medicine Master Buddha at all. Câu hỏi là mỗi thế giới có Phật A Di Đà với Phật Thích Ca Mâu Ni như vậy để giúp đỡ độ chúng sanh là sao? Thì nói thiệt ra giữa cái Đức Phật với nhau họ không có sự cạnh tranh, thì họ hợp tác với nhau, thành không có cái sự xung đột nào hết đó. Ngược lại chúng sanh chúng ta là có nhiều cái xung đột, mình thích đấu tranh nhau. 所以他会说，是不是也像我们一样，在别的问师父说，师父是解释在别的地方也有像我们一样有释迦牟尼佛，然后也有另外一个版本的阿弥陀佛，然后带领那边的众生到西方极乐世界。但是师父说不是，因为不像我们在娑婆世界的人一样，佛是不互相竞争的。And you have a question here? có câu hỏi khác? Yes. So Earth, this world is created one by one Buddha. The Earth here is actually not a world. Earth here is part of the galaxy. One world. Earth is actually one continent in this world. Thì cái địa cầu mình là sao? Cái địa cầu mình chỉ là một cái thành phần nhỏ của cái thế giới ta bà thế giới thôi. Okay. Earth is only a small part, one small component of the world called Saha world. Cái cõi ta bà này, cái cõi ta bà này là trong cái địa cầu mình là chỉ một phần nhỏ trong cái cõi ta bà đó thôi. We are a small part of the Saha world. So that's why when they send these satellites, they go to the end of the galaxy. They find out it's curves around. Okay. They cannot keep track of how many of these planets like Earth and Mars and so on they cross, because it tells you that how many continents there are throughout the galaxy. Is it clear? Okay. I'm glad you asked the question. It's confusing. Yeah. 所以这很难翻。这个地球呢，他问地球是不是一个世界？那师父说，地球不是一个世界，地球其实是一个洲，一个娑婆世界里面的一部分，所以算是整个很小的部分，很小的一部分。然后，它然后整个娑婆世界才是这个世界组织里面的一个世界。So that's why you see in Saha world is a galaxy. The Milky Way galaxy actually has so many planets. Each planet is one tiny portion. No, it's just one galaxy. Okay, according to the Western, to the West. I don't know. Okay, anyway, don't worry about it. Okay, when I first heard about these concepts, I was confused too. Is what about the Earth? Where are we, and so on? Don't worry about it. I mean, we're talking about, a vast expanses of space that's way beyond our comprehension, really. No, the Pure Land is one galaxy, 10 billion galaxies away. Good question. Thành ra cái Tây phương cực lạc là sao? Tây phương cực lạc á, thì cái quả ta bà này gọi ngân hà.
ví dụ cái giải ngân hà đúng không, là cái quả ta bàn, thế là mình người khoa học gia gọi là giải ngân hà, thì đó chỉ là một quả ta bàn thôi. Thế phương cực lạc á, là cái thế giới nó cách cái quả ngân hà chúng ta 10 tỷ cái thế giới khác về phía tây. Thành cái ngân hà, xong cái ngân hà, cái giải một cái quả ngân hà khác, ok, đến 10 tỷ cái quả như vậy mới tới được cái tây phương cực lạc. China is not a galaxy. No, I'm searching for the term. I think it's like a 银河 galaxy. Yeah. Another. Yeah, Milky Way. 银河 Yeah. Yeah. Ngân hà. Yeah. Yeah. Okay. 所以他师父说，这个西方极乐世界是好几个银河的距离，很多很多银河的距离，离地球。Okay. So are you aboard? You see, now I rest. I just proved to you you're wasting time because we've been talking nonsense. Rồi thầy mới chứng minh cho thầy quý vị thấy là mình nói chuyện toàn cái trời dưới đất không. Yes.所以他会问说，外星人是真的吗？ Most likely. 师父说很有可能。Yes. I hope I remember this in many lifetimes. Someday when I become a Buddha, I have Dark chocolate world. A world made of dark chocolate. And cô này có phát tâm này, that is precisely the point. As you go these many iterations, you decide in the future, my world will be made of dark chocolate because I will cross over dark chocolate lovers. Thành quý vị thấy không? Đó thì ý nghĩa của cái câu chuyện này á, là cái gì khi mà cái vị tu như vậy, cái vị nhân tu hành những phát cái tâm là muốn đồ những cái người mà tham ăn sô cô la, sô cô la đen, thì mình tạo thế giới để những người thích sô cô la đen tới đó để mà tu. Yes. Wonka. Thế giới Wonka. Need translation? 他是说Vicky 说他那个他如果他希望他记得他以后要造他自己的这个佛度的时候，希望里面是要能够有巧克力在里面，dark chocolate， 黑巧克力。黑巧克力。Okay. So anyway, as a Buddha, you decide you're going to create this world here. And the world has certain characteristics like it's made of dark chocolate. That's why people who love dark chocolate will be naturally drawn and want to aspire to be reborn there. Thành ra quý vị thấy mình nói khô hài, thực ra cái sự thật là vậy đó. Cái vì một cái thế giới đó, một cái hệ thống, một cái thế giới đó nó có những cái đặc tính đặc biệt, chẳng hạn như nó làm bằng sô cô la màu đen, sô cô la đậm, thì người ta lúc mà sinh đó, lúc mà đi luân hồi thì cái sở thích về ăn sô cô la tự động sẽ bị thu hút vào cái thế giới là sô cô la này để mà được cứu. Precisely, it is true. 所以师父说，假设你就创造一个世界是有黑巧克力的话，那些喜欢黑巧克力的人就会去你的世界，你就可以度那样的众生。Okay, so far so good. Yes. Okay. I don't know because I don't have the Buddha eye, so I can't verify that. Maybe if the scientist says so, it may be true, it must be true. Có người nói là mấy khoa học gia nói là cái vũ trụ chúng ta đó, họ có chứng, họ có bằng cớ là vũ trụ chúng ta càng ngày nó càng to ra. Okay. It would be consistent with the fact that there are more Buddhas and more living beings becoming Buddhas. Therefore, they need to create their own worlds. Make sense? Cái đó nó có lý là tại vì bằng cớ là cái lý do là tại vì
có nhiều chúng sanh đang trong con đường thành Phật, thành ra mỗi lần thành Phật thì tạo cái thế giới mới. Okay, so for example, go ahead translate. 师父说，就是会应该是有很多众生想要成佛，而有他们创造他们自己的世界。Any questions about that? So for example, in the Amitabha Sutra, trong cái kinh Phật Thuyết A Di Đà, it is the Shakyamuni Buddha says, in the Western Bliss Pure Land, there are countless Buddhas in waiting. Countless. 所以在那个阿弥陀经里面有讲说，有无数的佛在西方极乐世界等待着成佛。Đúng rồi, tăng lại xa sân. 当来下 xa sân phổ. 有无数的当来下生佛。They're one step away. They're waiting to become a Buddha. 等着成佛嘛。They're one step away from the Buddha. And there are countless of such bodhisattvas in the Western Bliss Pure Land. Thành ra kinh nói là ở cái Tây phương cực lạc cũng có vô lượng vô biên những cái Phật, những vị sắp thành Phật rồi. Okay, and as you see, these beings are waiting right there. So the world being formed already. Thành ra mấy cái vị đó đang tạo những cái thế giới mới. 所以当他们在 They're 等待 putting 的 the 时候， final touches in the world right now. 那些世界已经形 That's 成。 why it has expanded. Nó phải tăng trưởng ra. Does it make sense? 对，所以当他们在等待成佛的时候，但是世界其实已经形成了，已经就只是等待最后的能够把这个世界造就完整。Any questions? Yes. My understanding was that when they said the universe is expanding, more like not filling in, it's more like one galaxy, another galaxy, the distance is more farther away. That's what the scientists said. No, she's so sleepy. She needs to go sleep. First victim, cô đi nghỉ đi. I'm mortally wounded. Tim nó nhức nhối quá, đau khổ quá này. Ngồi đó mà ngủ đi. Give her some cushions. She's gonna sit sleep on the bench. Sẽ cô biểu diễn ngủ ngồi. ngủ ngồi gì cũng được hết. So anyway, so they're basically, when you become a Buddha, you have to decide the characteristics. One of the major characteristics is that it's going to be a pure land or impure land. 所以当你成佛的时候，你要第一先决定你要造一个净土还是不净的佛土。 Okay. Lúc mà quý vị mà sắp thành Phật đó, quý vị phải quyết định là mình tạo cái thế giới của mình đó, cái thế giới này là bất tịnh hay là tịnh, tịnh độ hay là bất tịnh độ. So far so good. And so Shakyamuni Buddha, when he became a Buddha, he decided to create an impure world. Yes? Whereas Amitabha Buddha decided to create a pure land. 所以释迦牟尼佛成佛的时候，他就决定造就这个不净土。那阿弥陀佛呢，就反而决定造就净土。 Okay? So each Buddha has a different types of living beings in mind they're trying to save. 那因为他们不同的众生，他们想要度。 Yes. Why would they choose the pure land to start with then? Because if everyone choose pure land, then there's nothing to save and everything's good.
Nếu tại sao mà không chọn, tại sao Đức Phật mà không chọn tạo những tịnh độ, cõi tịnh độ thôi mà chọn làm bất tịnh làm cái gì? 为什么要选择造就不净土呢？如果他选择造就净土的话，里面每个人不都是善的吗？就不用度了。Tại sao mình why don't we all the Buddhas create only pure lands and no impure lands? Okay. I don't know. I'm not a Buddha, so that I really don't have the answer for that. Thầy cũng phải là Phật, thành thầy không biết sao trả lời chuyện đó. Okay, I'm not creating any world right now, so I have no idea. It's way beyond me too. Okay, thầy cũng biết cái lý do tại sao như vậy. But when you think about it, okay, if the future Buddhas only create the pure lands, okay, there's a problem. Có vấn đề này. 师父说他不知道，因为他现在没有在，他不是佛，他不知道这个答案。但是如果你想想，你如果只是造就净土的话，会有一个问题。If you create only the pure lands, okay, when you create a pure land, there is some requirement before you can enter the pure land. You can be reborn to the pure land. Khi quý vị tạo cái cõi tịnh độ đó, thì phải có những cái điều kiện quý vị mới tới được vãng sanh tới cái cõi đó, chứ không phải ai cũng tới được. Not everyone can make it there. That's a problem. Whereas when you create an impure land, anyone qualifies. So you are a lot more popular as a Buddha. Theo cái óc thiển cận của thầy ấy, thầy nói nếu mà quý vị mà tạo cái cõi tịnh độ thì cõi tịnh độ nó khó tới, không phải là dễ tới đâu. Còn ngược lại nếu cái việc tạo cái cõi bất tịnh đó thì ai tới cũng được, thì có nghĩa là quý vị có nhiều Phật tử hơn, có nhiều đệ tử hơn nhiều. 所以你如果你想想看，如果你造就一个净土的话，那你是只有某些人才能够去，因为你能够往生到那个净土的标准很高。但是你如果造就不净土的话，每个人都可以往生到那个世界，所以你就相对的比较So it's a choice between quality and quantity. You want to be popular or you want to be noble? 所以你就比较受大众喜爱。所以说师父说是选择你要是受大家喜欢呢，还是你要选择造就比较好的净土呢？ Thành ra cái vị theo thầy cái sự lựa chọn giờ mình chọn số nhiều là chọn hay là chọn số lượng hay mình chọn cái phẩm chất. Okay, so but that's just a precursor. The point here is that to go to be we are here in Sour World. Cái thực tế chúng ta ở cõi Ta Bà này. Okay, and the Sour World here is designed to house the people who are used to suffering. Cái cõi Ta Bà này là cho những chúng sanh mà không có màng sự đau khổ. 所以我们是在这个娑婆世界里面，那娑婆世界呢是给这个受苦的众生们的。Actually, we kind of like suffering. Yes, 而且 we 这 are 里的 glutton 众 for 生， punishment. We're glutton for suffering. 这里的众生喜欢受苦。 Yeah, it's something wrong up here. Thành thật quý vị thấy cái cõi Ta Bà chúng ta là ai cũng thích khổ, thành ra có cái tâm bình ở trọng ấy. Any disagreement? Ai không đồng ý không? Okay, so this is but that is precisely why Shakyamuni Buddha talked about the Pure Land Dharma Door. Thành vì vậy Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đó mới giảng cái pháp tịnh độ, because he knows that for those of us who are a glutton for punishment, okay, tại vì ngài biết rằng những người mà quen khổ, thích khổ đó, okay, they one day they wake up, they'll be fed up with it, and they said
I need to get out of this. This is nonsense. 所以释迦牟尼佛知道说，这个地方，我们这些喜欢受苦的众生们，会有一天醒来，会想要得解脱，会想要逃离这里。Okay, yes. So Master, I have a question because in this earth, our population grows, Mhm. and then there are more people than ever. Are these impure things keep actually being created, or is it like recirculating, or? It gets worse and worse. Okay, the sour world gets worse and worse, and then at some point in time, it will go into self-destruct mode, and it will be destroyed. After you die, of course. 所以师父说，这个世界最后会越来越糟糕，然后最后会自我毁灭这样子。Thì câu hỏi là càng ngày nó càng nhiều người thì nó càng tệ sạch là đúng. Cái thế giới này, quả ta bà này thì từ từ trong tương lai nó sẽ và cuối cùng nó bị hủy hoại, nó bị tan nát, nghiền nát rồi, biến mất rồi. Thành lúc đó towards the end of we are in a Dharma ending age, thời chúng ta là thời mạt pháp rồi. This is the Dharma disappearing. Cái Phật pháp nó đang tuyệt, nó bị biến mất. 我们是在这个末法时代。Yeah. So the Buddha Dharma is disappearing right now. 所以佛法已经会渐渐消失了。People don't cultivate anymore. Mạt pháp là không ai tu nữa. 大家都不喜欢修行。No one practices. No one even builds temples. Không ai xây chùa nữa luôn nữa. 没有人在建造寺庙了。Okay, and of course, it's very rare to find someone who is enlightened or who attains liberation. Cái chuyện mà tệ nhất là bây giờ rất hiếm mà gặp cái người đắc được giải thoát, rất là khó đắc giải thoát. It's so difficult to attain liberation nowadays. It's so difficult. 所以要找到这个有觉悟的人也很难，而且要得解脱也非常非常困难。Okay, so it gets worse and worse. Not only climate change and all the overcrowding and so on. It's really getting worse. Our conditions will worsen and worsen. It will not get better. 然后像on the average. 对，整个世界就会慢慢的走入毁灭的状态，像这个暖化啊，还有一些其他的问题。Cái sự thật đó, là cái thế giới chúng ta nó càng ngày nó càng tồi tệ hơn, càng ngày nó càng bại hoại. Thành ra cái đó là sự thật của cái thời điểm này. Okay. See, it sounds so depressing. I don't want to go on anymore. Thầy nghe chuyện này mới nói thầy chán đời quá, không muốn nói tiếp nữa. Okay, anyone has a joke? Cô Nhập Lạc có mới tới, cô đang nói pháp cho quý vị nghe. A ruler just arrived here. She just came from work, and so I'm sure she has Dharma to speak to us. Hả? Con pháp gì có kể chuyện như kể, thầy nói tiếp mà ai cũng khóc thúc thích bây giờ. If I continue, people will either fall asleep or become depressed. So in this Dharma ending age, okay, Shakyamuni Buddha realizes that people who practice, they do not become enlightened. They cannot attain liberation. Ở cái thời mạt pháp này, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni biết rằng những cái người tu cái thời đại mạt pháp này đó, đại đa số chúng ta sẽ không đắc được giải thoát. That's why he taught the Pure Land Dharma. Ngài mới dạy cái pháp môn tịnh độ. 所以那个释迦牟尼佛是知道说，在这个末法时代是没有人，要修行要觉悟是很难的，所以他就教了这个净土的法门。
Thành ra cái pháp môn tịnh độ này là cái pháp môn để mà cứu những cái người mà không có thể tu để đắc giải thoát được. So in other words, the Pure Land Dharma door is designed to help cross over those who cannot cultivate, who cannot save themselves. 所以这个净土的法门就是要帮助这些没有办法修行、没有办法度自己的人。 Questions? Do you know anyone like that? Quý vị có quen ai như vậy không? 你们知道这样的人吗？ You do, huh, Vicky? Huh? I don't think I can save myself, so I feel like I'm Yeah, you're right. I forgot about myself. Thì ship quên luôn. Okay. So, so this Dharma ending age, cái thời này đó. Okay. We need to promote more of the Pure Land Dharma door to self more living being. Trong cái thời bài phát là chúng ta phải hoàng dương cái pháp môn tịnh độ để có thể giúp nhiều người hơn. Because it turns out in the US, meditation is very popular, but the truth of meditation is that very few people can become enlightened through meditation. 所以这个末法的时代呢，我们就应该要多用这个宣传这个净土的法，因为虽然禅修是很好的法门，但是很少的人会因为禅修而觉悟的。 Thành ra cái giờ buổi mà pháp này á phải dùng pháp môn tịnh độ mới là cứu được chúng sanh, chứ còn mình tu thiền chẳng hạn không bao nhiêu người đắc giác ngộ nổi. Đó là sự thật của cái thời đại. Okay, and the difficulty is that the two kinds of difficulties in Pure Land Dharma door. Có hai cái vấn đề khó nan giải của cái pháp môn tịnh độ. Okay. 有两个最大的困难在净土法门里面。Number one, biggest problem is that it's not factual. It's no scientific fact. Even the Western bliss Pure Land exists. Cái phần vấn đề mà khó nan giải mà khó khăn nhất đó, đầu tiên hết đó là mình không có bằng cớ gì hết, không có bằng chứng gì hết. 第一就是它不科学，没有证据说不能证明西方极乐世界是存在的。 Mình đâu có ai có bằng cớ là Tây Phương Cực Lạc thực sự nó có đâu. Right? So it's an act of faith, mình có một bạc phải mở cái lòng tin. Yes. And for example, our friend here, and we're inviting Mr. Tex to come on our show and talk about his experience at our temple. I can tell you that he's been with us for several years now. Yeah. 2009. 7 years. Several years. That's correct. Là ông này ông tới tu với chúng ta từ 2009. Okay. And I remember that he's when we talked about Pure Land, he likes the concept, but he didn't quite believe. Am I correct? In the first few years, first 4 or 5 years. Oh, you believe in the Pure Land Dhamma before you met me? You never told me. I worked so hard to convince you. Thầy nói là thầy có cảm giác là ông không tin pháp môn tịnh độ lắm khi mà ông gặp thầy. Ông nói không có đâu, thầy lầm rồi, tôi tin pháp môn tịnh độ trước khi tôi gặp thầy luôn nữa. Mà thầy trời sao mà ông nói trước tôi biết, tôi đỡ tốn thời giờ mà thuyết phục ông. I'm not happy about this text. 所以师父问 Tex 说你像他来这边几年了，但是我相信他是不相信这个净土法门。他说没有，我就相信了，所以没有告诉我，不然的话我就不用花这么多时间来说服你。 But that's interesting. Why would you, Westerner, believe in something so far-fetched?
师父问说，你为什么西方人想要相信这个？ Eclipse. Thầy thắc mắc lắm nghe, thầy nói một cái người Tây phương mà không thường ta có theo cái có bằng cớ ta mới tin được. Tại sao mà ông phải tin được cái chuyện mà nó không có bằng cớ gì hết? Thì ông mới nói là lần đầu tiên ông đọc về cái pháp môn tịnh độ này ông như ông tin. Okay, that's kind of interesting. 我说他第一次读到的时候，他就相信了。 And didn't you also recently have an experience where you know your mom? Yeah. Would you like to share it with them so that they help them understand where you're coming from? Because I don't know how to get Westerners or people who are not knowledgeable about Pure and Dharma to believe it. And that's why I hesitate to tell you the truth. I've been on Vietnamese TV program for 2 years now. I talk about Pure and Dharma 3 times. That's it. That's all. I don't dare talk about it. Mà thầy thắc mắc là tại vì thầy hỏi đó, thầy muốn biết thì cái kinh nghiệm ông ra sao, tại vì thầy ngại là không dám nói nhiều về cái pháp này cho người Tây phương, mình nói sợ người ta bị bán là phiền. Ngay người pháp người Việt Nam cũng vậy. Là thầy lên đài TV Việt Nam 2 năm rồi mà chưa dám nói tịnh độ nhiều, nói được có 3 lần thôi, nhưng mà không dám nói nhiều. Because my perspective of Pure and Dharma is different from even from Vietnamese or Asian. Tại vì cách nhìn của thầy về cái pháp môn tịnh độ nó khác cái cách nhìn của người Á Châu về pháp môn tịnh độ. Mình không dám nói nhiều quá người ta không tin. So what makes you believe? Can you share with us? I'm not sure because I think believe as soon as I heard it, as soon as I read it, Mm-hmm. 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 And then recently, your personal experience more than just books, right? Oh yeah, after that, When was that? Last year. Thành ra thầy hỏi còn có một cái kinh nghiệm cá nhân của ông là sao? Ông nói là tháng 7 năm ngoái cố đi ngủ xong rồi mắt bây giờ mở thao láo rồi. What's the matter with this nun now? Now she's wide awake. So tháng 7 năm vừa qua đó thì mẹ ông á là được vãng sanh. Okay. So what happened? Can I fill in some of the details? Because last year his mother he came to me and asked for help to send his mother to the Vietnam. Right? Thì năm ngoái á, là ông tới thầy, ông yêu cầu thầy giúp mẹ ông đi qua Tây phương cực lạc. Okay. 所以去年他问师父，请师父帮他妈妈到西方极乐世界。 Okay. And I think I told you she went there. Yes. yes. Rồi xong thầy nói cho ông biết á, là mẹ ông đã được vãng sanh rồi. And then what happened? A couple of days later, I was thinking about it very seriously. I was wondering if I could get back to it. But I was You didn't believe me, did you? You didn't believe me. That's why I told you your mom made it to the Vietnam. yeah. Did you believe it or? Yeah. You're supposed to say no. It's makes much for a better script. Thầy hỏi ông á, thầy nói ngày kia thầy báo cho ông biết là mẹ ông được đắc vãng sanh rồi, thì thầy mới hỏi báo như vậy, thầy mới hỏi ông á là ông có tin thầy không? Ông nói tin. Thầy nói trong tương lai ông phải khôn khéo hơn một tí,
ông chờ đó là tôi không tin, thì người ta mới cái chuyện nó éo le hơn nhiều, nó nghe nó thú vị hơn nhiều. You believe me? Yes. I was actually quite sure that she was going to go there. You were quite sure. Yeah, because quite sure she was going to go there a couple of days before you told me she was going. Mm. I'm sure she was going. Mm. A couple of days later, she was going. Mm. It was like the next week, I was thinking about it. Mm-hmm. I thought maybe I would get some kind of message from her like, I'm okay, everything's gonna be fine. Yeah, yeah. Instead, I got a message that, Say, wait. Let's keep them a suspense. See, that's the art of storytelling, my friend. Okay, when you get on TV program, that's what you're supposed to behave. Okay. Thì ông mới kể thầy tiếp, ông nói là 1-2 ngày trước khi mà thầy báo cho ông biết là thì ai cũng mắc bởi không? Yeah. See? Thì ông bỗng nhiên ông có cái tư tưởng biết là ông tin rằng mẹ ông sắp được vãng sanh. Thì rồi 2 ngày sau thầy báo cho ông biết là mẹ ông được vãng sanh rồi. Thì ông mới ông tin lạ là ông tin. Okay. Cái ông này khó tính để sợ nói ông tin. Typically, Tex doesn't believe a lot of things I say. The first 4 years, we fought every single weekend. I still remember that. Your face, red face. 4 năm đầu tuần nào cũng tới là nói một lúc, nói giảng pháp một lúc mặt cũng đỏ gắt, nên nói cái ông này, ông thầy này có người là vô phương cứu chữa. It's fun and I loved it because he's like only 1 or 3 people who listen to my lecture. Hồi đó có 3 người tới nghe pháp thôi, mà có một người là không làm cái lộn với thầy ấy. Đó, ông này đó. Okay. And I relished it. I like controversy. Thầy thích người ta hút đầu với mình. And so thành ra ông mới nói, ông biết rồi, ông nói phải chi ông muốn được cái tin là mẹ ông đã đắc được vãng sanh để ông yên lòng. Rồi. 所以Tex 说，就是一开始的时候，他妈妈他在师父还没有告诉他说他妈妈去往生西方极乐世界之前呢，他就有一个预感。然后呢，那师父就跟他讲了以后，他就想要得到一些这个希望他妈妈可以给他一个回应这样。Okay, and go on. So I was looking for some kind of confirmation, some kind of message. No, it wasn't confirmation. I was looking for some kind of Catharsis. Use something that people understand. Like Shana, she don't have to Google catharsis. You know catharsis? No, of course not. Does she look like she understands catharsis? I was looking for some kind of satisfaction to deal with the grief that I had with before. Instead of getting that, I get a message that you got to send my sister. It's cute. Thì ông này có tình có nghĩa lắm. Ông nói là thì khi ông biết như vậy á, thì ông muốn được một cái thông tin gì để mà ông yên tâm, ông muốn ông để mà ông cảm thấy sung sướng, tại vì mất mẹ ông buồn, ông rất buồn, ông muốn gì vui. Thì thay vì cái thông tin nói là tao qua đây rồi, thì bà rơi ông này, mày phải gửi is it older younger sister, em gái tao qua đây, nói chừng đó thôi. That's all the message. Yeah, go on. 所以他说他就是，所以他在期盼他妈妈能够给他一些回应，但是呢，结果他得到的是，就是他妈妈跟他说，你要把我的妹妹送到这里来。And
So I'm not happy with you. Ông rất là bất mãn. 对他，但是他并不是很高兴他妈妈讲 That's 的。 not what I want. That's great. Rõ ràng cái người này bất mãn mà rõ ràng đồ vô ơn bạc nghĩa. 所以 Here, 他们 telepathy. So that's so fascinating. Óc á, he appears in his brain, he's meditating, right? No, say that. Đang ngồi uống cà phê mà bỗng nhiên bị sai. Always meditating. Yeah. Okay. If there's enough more. Okay, let's not go there. Let's not go there. Yeah. Ah. So it's funny that you were having coffee and you're thinking of her. You were thinking of her, and then she said, she took advantage of it and said, "Better send my sister here, you boy. Are you here?" Cũng có hài lắm. Là ông uống cà phê mà bà mẹ tới sai làm việc, mà ông này keo đó, ông nói là ok, nhưng đều nó có đủ tiền tôi mới gửi, không đủ tiền không gửi đâu. Nó tới nó thương lượng cái thầy lập tức nó nói xuống giá. Okay, I can't remember my mom ever asking me to do anything. You know, like, it'd be nice to somebody, you know, the first time she ever did Yeah. Ông nói là trong cuộc đời cái liên hệ giữa ông với mẹ ông ấy là mẹ ông không bao giờ hỏi ông làm cái gì hết trong cuộc đời, mà đây là lần đầu tiên mà bà yêu cầu ông làm. Quan trọng đối với bà. She's saying it. 所以他说他正好就是他们问他说他们怎么得到这个讯息，他就说他正好早上在喝咖啡的时候就只是就在很想他妈妈，然后就这个念头就出现在他的脑子里这样子。然后他说他知道说他妈妈从小到大很少叫他做什么事情，就是第一次他妈妈要求他替他做一些事情。Tin là Jian ma hả? Cái Jian. Xem như bữa hảo. See, I got the impression she's not listening. She can't hear you. She looking. Everyone's laughing. She'll tell you later. So, I mean, your niece will tell you later. Yes? Nod your head. So make a niece pay later. She said. It's kind of cute, huh? So she has a sense of humor too. So that's it. And that's the nice thing about the Thila and Dhamma door folks. Okay. My experience has always been it's very subtle. The reinforcement is very, very subtle. Kinh nghiệm ta thấy ấy, là cái gì thấy họ cái pháp môn tịnh độ rất là kín, không có chuyện rao ra là tao tới rồi, không có chuyện đâu.
I never heard it from anyone. When I was a CPTB, same thing. It's very subtle message. Khi mà thầy ở Phạm Ngọc Thành cũng như vậy luôn. Không có nói thẳng tới nó là khoe khoang là la hét, không sụn nhẹ lên nhẹ xuống đâu. Thế đừng mà nói là tôi đã tới được rồi, không có. Đương nhiên cái việc tới được Tây Phương Cực Lạc là mừng hết lớn luôn. Nó sướng dễ sợ. I assure you that when the moment you get to the Western Blissfield line, it feels so good. It's ecstasy. Okay? But they don't come back and brag about it. Why not? Because you are suffering. They realize we are suffering. It's not right to brag about it. Is it clear? Quý vị hiểu tại sao họ tới họ sung sướng, mà họ không về họ khoe khoang nó tôi tới rồi tao sung sướng dễ sợ. Tại sao vậy? Họ từ bi, mình họ biết mình đang khổ. Đâu có khoe khoang. Okay? So that's why I don't believe the people who said, you know, she went there, she came back, oh, this is so fantastic, so beautiful, it's so gorgeous. My house is, you know, like the 7 jewels and it's so big. You know, that kind of, I don't believe it. It lacks compassion. Thầy không tin những người mà nói là tôi qua Tây Phương Cực Lạc xong chỗ tôi nó đẹp, nó trang nghiêm, nó thất bảo rồi nó rộng, tôi sung sướng như sợ. Tại như vậy cái lòng nó thiếu từ bi. Yes, sir. There were a couple of other groups, and both of my sisters had three different moms, very, very happy. That's all we said. Very, very happy. There's no detail. Rồi hai cô em gái của ông này đều mơ rằng là mẹ ông chỉ biết mẹ ông là rất là sung sướng, chỉ biết chuyện đó thôi, chỉ mơ thấy được như vậy. 所以他说，师父就说这个，通常他们往生西方极乐世界，他们这个给你所谓的回应都是非常非常的轻的，非常不是很明显。然后他就是，他们不会回来说啊，我已经到了西方极乐世界了。他们都还在，他们知道说我们都在这里还在受苦，所以他们不会回来，就是好像表现得他们很快乐的样子。那他就说他还记得Caps还说他知道他两个妈妈的姐妹们都他妈妈其实是非常快乐。Yeah, question. Did your mother know anything about healing? That's 所以他问说，妈妈知道任何西方极乐世界的，关于西方极乐世界吗？他说他妈一个都不知道。Có người hỏi vậy đó, mẹ ông có tin về pháp môn tịnh độ là không? Trước khi mà vãng sanh có tin là không? Ông nói là cô giỡn hả? Sao bà tin mấy chuyện hoang đường đó được? Okay. In Sutra, kinh nói, they recite once in the morning, once in the afternoon. Mấy cái tuần Phật tích này, sáng tụng một kinh A Di Đà một lần, chiều tụng một lần. There's a phrase that says that summarizes what it takes to attain rebirth there. Okay. Có một câu mà nó tóm tắt lại cái điều kiện để một cái vị đắc vãng sanh. Phổ số Ami Tổ Kinh，我们所诵，每天所诵2次，有一个日句，解说怎么得到往生到极乐世界。Go ahead, translate. 就是佛说阿弥陀经里面有句话有讲 It's a 说 test, 我 but 们 she 有 feels my Chinese is not good enough. She has to retranslate. I'm not feeling good. And you know, and Ru Ching usually during a normal lecture will give me tea to drink. In the last 2 nights, she totally forgets it.
I don't think she can even hear me now. Ông thầy niệm Phật cái bài cả ngày đó. I've been reciting Buddha's name with you all day, and this is how you treat me. Vui giàu lắm. That's what I mean by suffering. Khổ như vậy luôn. Okay, so there's this phrase here in the sutra that says the condition spells a condition to attain rebirth to the Pure Land. Which one is that? 不可以，不可少，不可少，不可少，善根、福德、因缘得生彼国，对不对？ Cái câu đó là bất No, you sit down. She's translating. No. Buyung này. I don't want it anymore. I want to suffer. Bất khả thiểu thiền căn, phước đức nhân duyên đắc sinh bỉ khuất bỉ độ. You cannot attain rebirth to that country if you are lacking in good roots, in blessings and virtue, and causes and conditions. There's a summary right there. Đó là cái tóm tắt lại sau đắc bản thân. Okay, and so what does it mean? First of all, you need to have the good roots. Thứ nhất là cần thiện căn. What is thiện căn? What is the good roots? What is good roots? Thiện căn nghĩa là sao? Alan, what does it mean? Good roots? No. Thiện căn là sao cô? Mình phải có thiện căn mình mới đắc bản sanh được chứ không phải dễ đâu. Thiện căn là gì? What is good roots? 善根是什么意思？善根。Nghiệp lành, đúng. Cái căn lành chứ không phải nghiệp, cái căn lành. Căn lành nghĩa là sao? What does it mean? Good roots. Anyone? You decide every day you don't get it. Vì đọc mỗi chủ nhật là đọc, rồi mỗi ngày đọc mà vẫn không hiểu cái gì. Yes. No, shani is good. It's good. Actually, shani here is not only means good, also has all meaning. Yes. Excellent. Excellent. Repeat it in English or Korean is okay. Cái thiền căn này
có nghĩa quý vị đã từng tu kiếp trước rồi, bây giờ mới có thiền căn được. Cái thiền căn là quý vị sinh ra với cái căn đó, căn cơ, hiểu chưa? Căn là căn cơ. Gun is gunji. Roots meaning that is you pre-endowed with that already. So if this is the first time you hear the Pure Land Dharma door, you will not believe it. Forget it. You will not believe it at all. Cái kiếp này quý vị lần đầu tiên mà nghe cái pháp môn tịnh độ này đó, quý vị không tin đâu. Cái kiếp trước quý vị đã từng nghe rồi. So for example, our friend here, when he heard of Pure Land Dharma door, he believed it because he has good roots. He heard of it before. He practiced it before in a prior lifetime. Là cái ông này mà ông nghe, mà ông tin, ông nghe cái pháp môn tịnh độ người da trắng, mà nghe pháp môn tịnh độ lần đầu tiên mà tin ngay, tức có nghĩa là cái kiếp trước đã từng nghe rồi, đã từng tu rồi, bây giờ kiếp này mới nghe được, mới tin được. Is it clear? Rồi. 所以他说善根的意思就是，很多世以前你已经都修过很多世的佛法，所以你才有这个根基。所以，你如果是第一次听到这个净土法门的话，你是没有办法相信，就是因为你有了很深的善根，所以你才会相信。Any questions about this? Ai thắc mắc gì về chuyện này không? Okay. Yes. So, Master, it's having had experience of Buddhism before in previous life. You practiced Buddhism before. You have practiced the Buddha Dharma before. This is different from just saying in previous life, somebody, they were good people. This is really Buddhism. Someone had experienced Buddhism in previous life. Well, they also did charity and all those things, I know, but I mean, but they're still Buddhist. no. I'm just simplifying because there's too many variations. For example, maybe you practice charity, you build hospitals and schools and so on for so many lifetimes already. Okay, that would work as well, because that is equivalent to you going and offering and dropping a quarter in that donation box. I'm serious. It's the same. You can do like 10 million lifetime, you build hospitals and charities and so on. Okay? And you benefit so many people. And it could be the equivalent of dropping a quarter or a buck into that donation box, if you do it right. Here, there's a Dharma behind. Okay? You can accrue the good roots by a lot of good deeds, a lot of good things. Okay? But if you really have a lot of blessings, then you encounter a way, you'll be taught a way to accrue more roots, to build more root roots by dropping $1 in there, that kind of thing. Okay? It's not mutually exclusive. Nghe có hiểu không? Nào, khi quý vị có thể nhiều bắt đầu ra bằng xây nhà thương, xây làm Finally, thank you. 谢谢。小心。谢谢你。啊。Khổ vậy ông thầy công nhận. You have to fight for everything. I have to earn everything. Cuộc đời tu hành thầy, cái gì cũng phải trì vi trắc vậy mới được. Phải năn nỉ nó qua nó lại, nó lui nó tới mới được, một cái đi trà. That's the story of my life, you know. I have to earn every single thing as a monk, including a cup of tea or Blue Mountain Temple. I really have to earn it as well. Those things given to me, right?
ngay cái chùa này cũng phải xứng đáng mới được, chứ đâu phải là nó đưa mình đâu. Thầy đi tóc lại. Don't worry. Okay, so if you have the good roots, you build these hospitals and you help the orphans and you see and you help the world, so on. You have these good roots, and then someday then you thought to make donation to the church. That's awesome to the church. That's part of the roots. Này quý vị biết không? Nó cái thiền căn là quý vị phải bắt đầu rồi biết làm chuyện từ thiện, làm những chuyện tốt, giúp đỡ những người xung quanh mình, rồi làm chuyện từ thiện. Rồi từ từ đó, nhờ những cái thiện căn nó vuông trồng lên, rồi mình được dạy cái pháp để cúng dường cái tam bảo. Từ đó cách cúng dường đó, cái thiện căn nó tăng trưởng rất là đẹp. What happens is once you taught the Dharma of making offering a super jewel, then your good roots is really multiplied. Thầy nói chuyện là quan trọng lắm. Một khi cái gì mà đủ phước rồi mới được dạy cái pháp cúng dường cho tam bảo. Thì lúc đó cái thiện căn nó tăng trưởng rất là đẹp. Then you have a chance to be included on the rebirth list. Lúc đó cái gì mà có cái cơ hội mà đưa đủ thiện căn để mà đưa vào sanh. Cái thiện căn, biết bao nhiêu có thiện căn chưa chắc cũng đủ thiện căn để mà I repeat, you may have a lot of good works, but it may not be enough for you to have it. Is it clear? Nghe hiểu rõ chưa? It's very hard, nó khó lắm. You know, it really irks me that the Asians keep on telling each other it's so easy to attain rebirth. Còn thầy khó chịu nghe người ta nói mấy cái người Á Đông, người Việt Nam, người Tàu, người Đài Loan, người Tàu, người đi Độc Tân là nó nói với nhau vãng sanh dễ lắm, niệm Phật là vãng sanh cái gì đâu, nó chuyện tầm bậy. You need a lot of good roots. Thứ nhất cái việc cần thiện căn. When you have good roots, what happens? Khi cái việc có thiện căn chuyện gì xảy ra? Let's have some proof. Mình nói phải có căn bằng cớ đàng hoàng. Làm sao mình biết mình có thiện căn? How do you know you have good roots? Huh? Yes, Tony. You what? Moral person. Exactly. Mình là người có đạo đức. You are not inclined, you're not turned on by evil things. Okay? Quý vị không thích làm chuyện ác. Okay? It turns you off. It's something about you that you're about to do something evil. You say, no, I can't do it. Yes or no? Những người quý vị đó có sắp làm cái chuyện ác á, chuyện tồi tệ, tự nhiên cái lòng mình không thể nào làm được. Mặc dù even though you're starving, even though you're dying, even though you really need it, you say no, I can't do it. Mặc dù mình thực sự mình cần, thực sự mình vấn đề sống chết của mình cũng làm không được, đúng không? Cái đó là cái thiện căn. That is the good roots right there. Is it clear? It's not something you can fake. Không thể nào mà tưởng tượng được. It's your makeup. Cái căn cơ mình như vậy, bản tính mình như vậy. What other proof? Bằng cớ nào khác? Come to Blue Mountain Temple. Yes. Tới được chùa Sư Sơn Tự. Đúng quá. Translate. 就是善根，前面讲的是善根，是不是就是说善根就是可以做很多东西，然后像比如说包括做善事，在盖这个慈善机构啊，然后捐钱啊，最后也是可以，但是一直要到你学这个大乘佛法的时候，你的善根才会加倍的这个巩固，然后呢，你的这个但是你有很多的善根，并不代表你是就可以往生西方极乐世界。那是就问说，你们怎么知道你有善根呢？就说，比如说你是一个有德恨的人，就是
会显现出来。然后 Even though, meaning that you cannot do evil. It's something about you that stops it. Even though it's a matter of life and death for you, even though you're starving, even though you're thirsty, you're about to die, you just can't bring yourself to do something evil. That's a good picture. 所以当你有这个，你没有办法做恶事，只要一有不好的事情的时候，你自己在当下你会说我不能做这件事情，你自己不会愿意去做这个恶事。 You're a superior person. Cái gì là người như vậy là con người phi thường, con người quá giỏi, người rất là đặc biệt. You have good roots. You're a special individual because you're able to do that. Okay. No, I'm not gonna debase myself doing something evil. Mình không thể làm chuyện ác được. Không thể nào làm được. Chết thôi, chết bỏ. You die, but you can't do it. Rất clear. Nó rõ ràng như vậy. 就是说呢，只要有坏事，你情愿就是死，你也不会做这件事情。 And the second condition is 第二个就是，Shana 就说，还有就是你会来这个，表示你有善根，你会来这个庐山寺， or stay. You can stay. 而且可以留在这里， Hoặc có thể ở lại. Lâu dài. Okay. What else? Còn gì nữa? Yeah. Make offering a super jewel là cúng dường tam bảo. Yeah. 供养三宝。 Yeah. Sitting full lotus, ngồi kiết già. There's so many things. Có rất là nhiều cái. 地盘坐、打坐， Okay, there's so many things. Okay. And I thought of something, I forgot. Mới nghĩ chuyện mà tôi quên rồi. Okay. Anyway, so that's the good roots. And cái vị đấy cái thiện căn là cái chuyện rất là đặc biệt. It comes from prior lives. Thành ra nói tóm lại cái thiện căn nó từ cái kiếp trước. In particular, there's another trait that's very interesting. Có một cái đặc tính khác mà rất là lạ nữa. That is, you're not attached to money and being. Cái mà đặc biệt nữa là cái người thiện căn là không tham tiền tài, không tham lợi. 还有一个很特别，就是你对钱财并不执着， 不贪利，不贪财。不贪财。 Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Now the roots are, they sprout. They take hold, and therefore they say, why was I? How could it be like that? I don't like myself. Like, so they flip. There's hope for you, yes. Cô hỏi rất kỹ, thầy nói này, nhiều khi bên ngoài mình tham về tham tiền tham tài, thầy nói trong tương lai cô còn có hy vọng, một tí hy vọng. Thầy cô mới thú thật của nó là tôi tham tiền nữa. Một cái căn cơ, một cái đặc biệt, cái thiện căn là không tham danh, tham lợi, tham tiền. Okay. 所以刚刚问题是说，这个善根是可以怎么样可以分出来？他说，因为他喜欢钱，所以我想知道是那个他解释说，只要有这个根追在你，他就会开花结。 And then I have half an hour, còn có nửa tiếng thôi. So and then the next two things, the next two conditions are blessings and virtue. Thứ nhì là phước đức, phú tợ.
the conditions, okay, the requirements, phú tợ. You need to have blessing. Cái việc phải cần phước. Blessings comes from, phước bằng cách nào? Blessings come from practicing giving. Thứ nhất là bố thí. Is it clear? When you have a lot of blessings, you don't mind giving. Cái việc có phước, người có phước tự động thích bố thí, không có do dự thứ bố thí. We're not talking about lots of money. We're talking about mindset says I don't mind giving. Thầy cũng nói về cái chuyện bố thí nhiều tiền. Cái tiền không phải là quan trọng. Cái tâm mình khi mình sẵn sàng bố thí, mình sẵn sàng cho người ta. You are inclined to giving, to helping. Tâm như vậy chứ không phải cái tiền, không phải nói về cái tiền nhiều, cái tiền ít. Cái tâm mình thích cho người ta. The mind, this is not about giving a lot of money. The mind says, I like to give. I don't like giving. 所以再来就福德，福德是从哪里来？就是从布施而来。所以当你有很多这个福报的时候，你是不会吝啬于布施，所以很愿意帮助别人。Is it clear? So the first thing when you create blessings, you have to give. Thành muốn tạo phước là phải bố thí. Okay. And the monks and nuns have to be honest about it. Mấy thầy mấy cô là phải thẳng thắn một tí. Okay. Muốn giúp Phật tử là phải dạy họ bố thí. If we want to help our followers, we have to teach them about it. 所以如果我们想要帮助我们的信徒们的话，我们应该要教导他们布施。Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? No, if you to generate blessings, there are three ways to generate blessings. I talked about one, giving. Muốn tạo phước là phải có ba cái phương pháp. Thứ nhất là bố thí. Number two is what? Anyone knows? Yes, Tony. Precept, very good. This guy, you remember, he used to take a lot of notes. Now he doesn't anymore. Lúc trước ông ấy tới, ông ngồi ông biên xuống biên vậy thôi. Ông nói đừng có biên, bây giờ ông nhớ. Okay. Number two is keeping precepts. Thứ nhì, tạo phước rất nhiều khi quý vị giữ giới. That's why we encourage you to receive. Tại vì chúng tôi muốn khuyên quý vị thọ giới vì vậy. 再来第二点是持戒，所以就是为什么我们希望你们受戒。Any questions? Một mấy người xuất gia mà dạy mà phải những biên chuyện lúc mình nói đó, Đại Bi nói cho rõ ràng truyền giới người ta là phải dạy cho giữ giới, cho truyền giới mà không dạy giữ giới là chết người ta. And so the monks, when they transmit the precepts, they're supposed to teach them how to keep precepts. Otherwise, you guys will be in trouble. Những người xuất gia mà truyền giới là phải dạy giới. And this is what I don't like about the Asian system. They just strengthen the precepts. They don't teach precepts, including the RBA. That to me is sad. Okay. We miss our opportunity for people to plan a lot of this. And ngay cái hệ thống sư phụ thầy cũng vậy. Truyền của thầy ngũ giới, không dạy cách giữ ngũ giới. Không dạy ngũ giới, không dạy cách giữ ngũ giới. Cái đó là cái sai lầm rất là lớn lao những người xuất gia thời buổi này. Ngay hệ thống sư phụ thầy cũng vậy. Okay, my master's system. I received the precepts. I would not explain what the precepts were. I didn't would explain to me how to keep precepts. It's nonsense. It's too Chinese. We have to change in the West. Cái xứ này mình phải đổi lại. Mình truyền giới, mình phải giảng giới, mình phải dạy tới giữ giới. So for Mahayana to prosper in this country, we need to teach people about precepts. We need to teach people about how to keep precepts. Is that clear? 出家人传授这个戒律，应该要教导大家怎么持戒。所以我们在像很多地方，他们传授戒律，但是并不教导大家怎么持戒，这样子是不行。What's number three to generate blessing? Cái thứ ba mà tạo phước là cái gì? Yes.
Ask Bodhisattva, yes, that works very well. Seen Bồ-Tát, we ask the Bodhisattvas. I don't thought of that. Yes, but Tony knows it, but let's give another person a chance. Huh? Is that what you said? You want to say too? Cultivation. Tu. Cultivate samadhi. Okay. 第三是修这个 Tu định. So what do you think you're doing in Phổ Trì? Quý vị thấy quý vị đang thực thách quý vị đang làm gì? You pray all day. Cả ngày mà tạo phước. The whole day we creating blessings. We are practicing giving, we're practicing precepts, we're practicing, we cultivate it, we're practicing samadhi. How else are you going to attain rebirth at the Pure Land? Nếu không làm thì sao quý vị đắc được vãng sanh bây giờ? Cứ nói là tôi niệm Phật chắc chắn tôi vãng sanh. Nó trên trời vậy đó. Phải có sách vở nó rõ ràng, kinh phải nói như vậy, tôi làm theo thì mới đắc vãng sanh. Thì cứ nói là muốn tôi tin như vậy, không có bằng cớ. People talk about rebirth at the Pure Land. This is such an easy thing without any proof, any dharma behind it. Không có pháp gì hết, chỉ nó dễ lắm, nó dễ như Phật được. Tầm bậy. Yes sir. That's part of the demonic, the demons to destroy the Pure Land. In my personal opinion, my humble opinion. Có người ông hỏi làm sao người ta phải nói một cách vu vơ như người phải nói thì ra quý vị biết không? Cái này là cái việc của tụi ma quỷ, nó phá không bao giờ độ bằng cách. Because what happened is that these people walk around, they say, you know, that the woman next door say, don't worry, I send you to the Pure Land, you die, don't worry about it. I come and recite for you. Như cái người đáng giềng mà nói là tôi chỉ muốn đi hộ niệm, mà chừng nào mà bà chết tôi tới tôi hộ niệm mà vãng sanh gì đâu, tôi gửi qua như người đó. They talk like that. Talk like that. The whole system, hundreds of thousands of them throughout the world, they form together, you know. They gather together and they practice. They recite Buddha's name and say, "Oh, it's so easy. I come recite for you. Don't worry." I know. Mấy họ là gì? Không biết có người nào. Anyone going to that association? Everyone goes there. I know. Even Vô Nhiễm goes there. cứ rủ nhau đi mấy cái chỗ nói là dễ sợ lắm, là tôi là gửi biết bao nhiêu người đi theo Tây Phương Cực Lạc mà không có bằng cớ gì hết. Mấy cái đứa mà không gửi được mới dám nói là gửi đi.所以就是说，很多人在会说，对我很多现在一般的人会觉得隐私，就是说觉得，我可以帮你助念，让你往生西方极乐世界。那其实是没有这个道理的。那很多时候是因为这个魔障。And now you know why I hesitate to talk much about Pure Land Dharma because it will offend a lot of people. And quý vị thấy thầy nói on the Vietnamese TV program the last 2 years, I don't dare talk much about it because they're all talking like that. The monks and nuns, they all talk like that. And 2 năm vừa rồi thầy lên đài Việt Nam, TV Việt Nam, thầy không dám nói gì nhiều về cái pháp môn Tịnh độ hết. Tại vì mấy thầy mấy cô, mấy người tại gia nói như vậy không. Mình nói mà đậm chạm người ta. Tăng tiểu thường mặc cái áo nữa. Tôi thấy Phật A Di Đà tới. Tôi thấy là người này chắc chắn tôi cam đoan cái việc sẽ gửi đi Tây Phương Cực Lạc. Mà nó mới có gì tiền một đòi gửi sẽ đi Phương Cực Lạc. You know, I went to a funeral and they have a lot of monks and senior monks and they sit the guy wearing Hinayana clothes standing up there and say, you know, I'm thank you for inviting me here. I see Amitabha and the Sri Dharma Assembly here today. The light is shining to the Dharma Assembly, and
you know, and I guarantee you that your mother will attend rebirth to the Pure Land in Hinayana. Hinayana do not have Pure Land Dharma. Mahayana people, we have Pure Land Dharma. How many people can understand the Pure Land Dharma? We train the Pure Land Dharma. We train how to recite Buddha's name. We train a lot of things about Pure Land Dharma, and we cannot say that. We're not able to do that. And what does Hinayana, who has no training at all, how can they claim they can help in the Pure Land Dharma? This is why I don't dare talk about it, because it offends too many people. Thành bởi vậy cái gì biết không? Cái người tiểu thừa, biết đại thừa chúng tôi đó là được huấn luyện những pháp môn tịnh độ, thì cách tu pháp môn tịnh độ, ok, tham dự những pháp môn tịnh độ, những cái pháp hồi tịnh độ, là đâu có khả năng để giúp mình phải vãng sanh được đâu. Mà những cái người tiểu thừa không biết pháp môn, không biết cách tu, mà dám mở miệng nói là tôi chắc chắn người ta tới rồi, mà không thấy người dám nói bậy. Mình nói nhiều quá đây, mình mở miệng nói ngược một cái phải chửi mình chết. Là họ tạo nghiệp, họ chết ngắt nữa. Okay, and if they slander the Pure Land Dharma like that, they have no chance. Nói thì chỉ bán pháp môn tịnh độ thì họ càng độ càng sớm càng lẹ hơn nữa. 所以是不是那个讲这个净土的法门其实是非常困难的，因为很多出家人像他去过一个地方，就是很多这个葬礼什么，这些小乘佛法出家人就站在那边说，哦，我相信你的父母，我看到这个阿弥陀佛，我相信妈妈一定可以往生西方极乐世界。所以像他们用这样子的方法来宣传净土的法门，其实是错误的，而且他们自己也会没有办法往生西方极乐世界。Okay, any questions? I have my speaker. Yeah. Or what? Mm-hmm. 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 Yes, what's the second question? Time is running out, so I usually choose an easy one and then I research the other one. Right. That's American Buddhism, Pure Land Buddhism. Okay. American Pure Land Buddhism, we need to have clear goals. My approach is to have clear goals, spell it out directly, okay, and has to be sustained by action, by proof. Okay. You can't speak nonsense. We have to base it on the teachings itself, on the patriarch's teaching, on the sutras, and so on. We can't say that, oh, I send you to the Pure Land. Who are you to send people to the Pure Land? Don't speak like that. It's not. Okay. Especially a lay person standing there and say, I send people to the Pure Land. That person is crazy.
That's why our Pure Land Buddhism, I'd rather not talk, but when I start talking, it has to be, the American Pure Land Buddhism, not the Asian Pure Land Buddhism. Mình dạy chùa này, mình dạy là cái pháp trình độ của xứ Mỹ và trình độ người Á Châu, cái trình độ người Á Châu nó hiện bây giờ mà nó quá mù mờ, nó quá gọi là vọng tưởng quá nhiều, gọi là mơ hồ quá, nói tầm bậy tầm bạ, không có bằng cớ. Thì hỏi cái gì một người tại gia có tư cách gì mà dám nói mình gửi người ta đi theo phương thực là xin lỗi cái gì. Chúng tôi trong nghề làm chuyên nội cũng như cái vị người tại gia đi còn đủ là thân bất tịnh, khẩu bất tịnh, ý bất tịnh, mà sao mà gửi người ta đi theo phương thực là thưa cái gì. Nó có gì nói chuyện như vậy. 他的问题是说，记得师父讲过说，只要我们念完佛，然后那个佛就会来救助我们。但是，像他们一般人念佛的时候，以前师父解释过说是没错，但是不是这一世，可能好几世以后。所以师父说，这个我们所谓的这个美国的这个净土法门，是只希望这一世就能够往生西方。The question it says, there's the latter part in the sutra. It says you recite a Buddha's name 1 day, 2 days, up to 7 days when mind is confused, then Amitabha Buddha will come and bring you back to the Pure Land. That is correct. 所以还有就是阿弥陀经上面讲说，如果你能够念这个阿弥陀佛7日一心不乱的话，那阿弥陀佛就可以带你到西方极乐世界，那thì trong kinh nói là nếu như mà niệm Phật được 1 ngày, 2 ngày hoặc là đến 7 ngày mà mới một ngày nhất tâm bất loạn thì Đức Phật, cái thánh chúng sẽ tới tiếp đón quý vị về Tây Phương Cực Lạc. Cái đó đúng. Thì thân ra thì tại sao thường nó xảy ra. But in order for you to recite the Buddha's name with one mind unconfused, you need to have the prior condition. That's what not explained. This is why the people who don't understand the Pure Land Dharma door says so easy. Just recite the Buddha's name. They don't understand that you cannot recite that unless you have all these conditions. You have the good roots, you have the blessings, you have the virtue, you have the causes and conditions before you attain rebirth. Thành ra quý vị muốn đắc bản sanh, Đức Phật nói trong kinh phần sau sẽ nói là nếu quý vị niệm Phật 1 ngày, 2 ngày nhất tâm bất loạn sẽ đắc bản sanh, Phật và thánh chúng sẽ tiếp đón quý vị về. Cái đó đúng. Thực ra nó xảy ra như vậy. Nhưng điều quý vị phải biết rằng muốn đạt được cái nhất tâm bất loạn đó phải có cái điều kiện là quý vị có thiện căn, quý vị có phước, quý vị có đức, quý vị có nhân, quý vị có duyên mới nhập được cái niệm Phật tam muội. Rõ ràng không? Đâu phải là hai cái đó, cả hai nó đắp nhau, chứ không phải là hai cái nó khác nhau đâu. Nó cùng một cái điều kiện đó. Don't think they're separate. They're the same thing, exact same thing. But different manifestation. Nó chỉ khác cái hiện tượng thôi. Để cái căn bản nó cũng chừng một chỗ thôi. This is why the Asians, the monks and the Asians don't understand this anymore. They claim it's so easy. Bởi cái người Á Châu, Phật giáo Á Châu, mình trình độ Á Châu đó, cứ mở miệng nói là rất là dễ, ta không hiểu những cái điều kiện này, nên ta nghĩ nó rất là dễ dàng. Nó rất là sai lầm, tai hại, dễ sợ. Cái trình độ này, trình độ Á Châu đang bị cái tụi ma quỷ nó phá, không biết. That's why Asian Pure Land Buddhism is being destroyed by the demons, and they don't even realize it. This is why I call this American Pure Land Buddhism, no longer Asian Buddhism. Thành thầy nói ngoài cái pháp trình độ chúng ta, pháp người Mỹ, pháp người Á Châu này, we're different, chúng tôi hoàn toàn khác. Yes, go ahead. 所以那个师父就说，要得到之前的那个其实所谓这个念佛3昧呢，其实也就是你要有前置的德善跟因缘这些，在这个根基之下，得到这念佛3昧，它不是那么容易。Hoặc là Asian Buddhism. 然后就是
得为什么这个东方的这个一般的所谓的这个净土的法门，文于灵性呢，就是已经被这个魔来破坏了。所以我们所讲的这个净土的法门，其实就是所谓的西方的事情。 The Asian turned Pure Land Buddhism into superstition. My perspective is all superstition. Believe me, it's okay. I send you to Pure Land. This is why Buddhism is going to be okay. It's superstition. Yeah. Not substantiated by facts, not substantiated by sutras, not substantiated by what's taught by the Buddha. Not at all. That's why I call it superstition. Và đối với thầy, ở châu mình cứ nói là cứ niệm Phật thì chắc chắn đắc vãng sanh đó. Là cái đó là thầy coi là mê tín dị đoan. Nhưng ở châu tại sao như vậy? Là cái đó là không có bằng cớ gì vậy, những cái lời chủ tổ sư dạy, không có bằng cớ từ những cái kinh điển dạy, không có nào bằng cớ thành nói thành vậy, thành nó thành mê tín gì đó. Cái niệm Phật đắc vãng sanh. Okay? Yes, Alex. Yeah. Hồi hướng công đức có tạo phước không? Có. 所以我们回向这个辅导的时候，我们是有功德的。 Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, that's blessing. Okay, what about virtue? Cái đó là mới phước, còn đức là sao? How do you create a virtue? Tạo đức làm sao? How do you create virtue? Làm sao mà tạo đức bây giờ? Yeah. Keep the precept. Okay, that's one way. Giữ giới. What else? How do you create virtue? Làm sao mà tạo đức bây giờ? Master Xian Jie. How do you create virtue? Master Xuan Hua teaches you create virtue when you secretly help others. Ngài Tiến Hóa dạy đó, tạo đức bằng cách là âm thầm giúp người khác mà người ta không biết. That's one way. Yes. What else? That's a Chinese way of thinking. Đó là người Tàu ta nghĩ như vậy. What's the way to create virtue? Làm sao tạo đức bây giờ? Yes. Giúp tu Phật pháp. Yes. That's Korean approach. Đó là pháp Đại Hàn. What else? Come on, we run out of time. Sắp hết giờ rồi. Cô nhập lạc tuần sau chứ chắc có thì giờ tới. Yes. How do you create virtue? Làm sao tạo đức bây giờ? What's virtue? Đức là sao? See, the Chinese, Chinese Master Kitchen saying you create virtue by helping others secretly. Okay, that's one way, but it's not the complete definition of virtue. Ngài Tiến Hóa Ngài dạy là Ngài dạy rằng là cái việc lập đức bằng cách là giúp người ta, âm thầm giúp người ta. Đó đúng, nhưng điều nó chưa phải hết tất cả. I have different definition. Given condition là cho vô điều kiện. It's so American. The Americans love the word unconditional. You know, I love you unconditional. Ông trả lời, có người nói là mình cho một cách vô điều kiện. Thì nói người Tây phương thích dùng cái chữ vô điều kiện đó. Anh yêu em vô điều kiện. I love you unconditional. Christian. Yes. By meditation, chant, yes. What else? Yes. Right? You know, you talk about the Asian. Rồi người ta đi theo phương lạc như cái nhóm mà we just talk about the group of crazy people said I send you to Pure Land. She said it's a virtuous thing to do. Cái cô nào mới nói mình mới phỉ bán người ta, mới chê xấu người ta, nói là mấy người tà gia chuyên môn gửi, cứ nói mở miệng tôi gửi cái gì đi theo phương ngược lạc.
thì cô Đà Hàng cô nói cái việc đó việc rất là đạo đức. 所以他说要送大家到西方极乐世界，是不是说你就是像之前我们讲那些东方文化，说要帮助别人助念上到西方极乐世界的人？对。 Okay. Yes. The sixth principle. Yes. Bút chân, bút than, bút chiếu, bút sư, bút chư ly, bút thảo quang yu. Okay. 六大宗旨. Okay. That's how you create blessings. You create you virtue as well. It's very simple. Virtue is what you look at yourself. Đức là mình nhìn mình. How? How? Yes. That's also a Christian approach. Người nói là mình thích thì đừng có làm người ta, thì nó đúng. Công giáo làm rất là đúng. We Mahayana Francis, please, please don't make me lose face. Mình đang nói về Phật pháp mà cô này cứ đem toàn cái chuyện công giáo là nói không, nó mất mặt quá. We Buddhists really have nothing original at all. Phật giáo chúng ta không có gì hơn được nữa hết. Nothing better than the Catholic. Khổ như vậy. This is why. So what do you do? You look at yourself. Are you taking a loss? Quý vị đang chịu thiệt thòi là không? That's virtue. Đó là đức. Đức mà các mình chịu thiệt thòi như thế. You are virtuous by taking a loss. The world is out for gain. We take a loss. Cái thế gian này ai cũng đòi lời hết. Thì mình có đức là mình chịu thiệt thòi. We take a loss. Does it include Master Shen Hua's explanation or not? If you take a loss, aren't you secretly helping others? What is included in what? Your English has to be more precise than that. It's part of taking a loss. To secretly help others, but it's not complete thing. Okay, we create virtue by deliberately taking a loss. Cái vì muốn tạo lập đức thì phải cố ý chịu thiệt thòi. You know you're taking a loss, you still do it. Mình rõ ràng mình thiệt thòi, mình vẫn làm như thường. If you do it, you're taking a loss, you don't know about it, that is not virtuous. Let me be clear, nhắc lại cái gì nghe. Nếu cái gì mà không cố ý mà bị chịu thiệt thòi, đừng có khoe. Cái đó không có đức gì hết. There's no virtue in there. Don't brag about it. Please. Don't say that I secretly help you. Remember, you know, it's by design. Đừng có nói là như Ngài Thượng Hoa giảng đó, tôi âm thầm giúp ông mà. In other words, okay, the world is going crazy trying to make gains. Cái thế gian này nó hư là tại vì ai cũng tham lợi. Everyone is greedy for profits.
Thế gian nó hư rồi. The world is going berserk because everyone is fighting the profit. No one cares. Ha? Ai cũng tham lợi ấy. Không cần biết kệ mình lợi cái đó. You get your own gains first. Worry about it later. There's nothing virtuous about it. Chả có gì có ý đức ở trong. Okay? You agree? Có ai đồng ý không? You have a better definition? Có ai có cái định nghĩa hay hơn không? Yeah. Chưa đủ. Đức là mình chịu thiệt thôi. Tại vì mình làm á, mà mình làm mà lại chỉ làm thôi, như mình làm tới mà mình thôi đủ rồi đó. Thì đó chưa gọi là đức. Là đức là tại vì mình làm, mình biết rõ ràng mình làm như vậy, mình sẽ chịu thiệt thòi, mình vẫn làm như vậy. Cái ơn hay là cái công, cái đó không quan trọng. Mình biết, cái tâm mình biết rõ ràng, cái óc mình rất là sáng, biết cái này là mình chịu thiệt thòi để sợ mình vẫn làm như vậy, mới gọi là đức. It's very important to understand that the part of virtue is that you know full well that you're going to take a loss, and yet you're willing to do it. Then it's worth it. 所以这个重点是在于你知道谁会吃，你自己知道，不是像一般世界上的都是要得到，都是要争取这些。 Yes. Hi, no, last question. Is there a loss anywhere in there? Then it's virtuous. I don't see any loss, but you say there's a loss. I disagree. Có người hỏi với thầy là nếu như thay vì tôi đi chơi với bạn, tôi đi nhảy đầm, đi ăn uống vui vẻ, mà tôi tới chùa để tôi học pháp với thầy Vĩnh Hóa, thì có phải là lập đức hay là không? Thầy nói coi thiệt thòi gì ở trong nó không? Tôi nói có chứ. Thầy nóiนี่phải từ đức rồi. Thầy chả thấy thiệt thòi ở trong nó, thấy theo thuận lợi không? I only see benefits. I don't see any loss. 所以他会说，那如果我喜欢，就是你喜欢跟朋友出去跳舞喝酒，但是我决定不去，我就是决定来到场听经，这样子是不是有吃亏？所以就是说，如果你觉得里面是你有吃亏的话，那就是一种德行；如果没有的话， And I myself don't see any loss at 师 all. 父说我看不到吃亏在哪里，我只看到有。I can only see tremendous benefits. 我只看到很大的这个受益，我看不到吃亏在哪里。 Okay, thank you. Good night, everyone.